Hàng loạt dân mạng Đông Nam Á nghi ngờ Việt Nam có phải đang giấu quân bài chiến lược sau khi chứng kiến vũ khí Made in Việt Nam tại buổi tập duyệt ngày 2 tháng 9. Các bạn thân mến, ngày 2 tháng 9 chưa tới, nhưng mạng xã hội Đông Nam Á đã bùng nổ. Một video tập duyệt quân sự từ quảng trường Ba Đình bất ngờ lan truyền với tốc độ chóng mặt, không phải vì nghi thức, mà vì những thứ xuất hiện phía sau hàng quân, UAV cảm tử, radar nội địa, tên lửa hành trình, và tất cả đều mang nhãn Made in Việt Nam. Người Thái sửng sốt, dân mạng Malaysia giật mình, Indonesia thì nửa thán phục nửa hoài nghi. Họ hỏi nhau, Việt Nam, đất nước từng chìm trong chiến tranh, giờ lại có thể tự làm UAV tích hợp AI, radar, tên lửa và cả xe bọc thép. Và câu hỏi lớn hơn bắt đầu xuất hiện, liệu Việt Nam có đang giấu một quân bài chiến lược? Một thứ chưa từng công bố, nhưng có thể khiến cán cân quyền lực khu vực đảo chiều. Chào mừng bạn đến với video đặc biệt hôm nay, nơi chúng ta sẽ đi sâu vào màn tập duyệt tưởng chừng đơn giản của Việt Nam. Nhưng hóa ra lại là cú check khiến cả Đông Nam Á phải nhìn lại ván cờ địa chính trị đang thay đổi từng ngày. Như các bạn đã biết, năm 2025, Đông Nam Á không còn là vùng đất của những bãi biển thanh bình hay những ngôi chùa vàng lộng lẫy. Biển Đông vẫn là một lò lửa, nơi các cường quốc như Mỹ, Trung Quốc và Ấn Độ giằng co quyền lực trong một cuộc chiến không khói súng nhưng đầy căng thẳng. Những tranh chấp biên giới giữa Thái Lan và Campuchia, những cuộc đối đầu trên biển giữa Philippines và Trung Quốc, hay sự bất ổn kéo dài ở Myanmar đã biến khu vực này thành một bàn cờ vây, nơi mỗi quốc gia phải cân nhắc từng nước đi. Việt Nam, với vị trí chiến lược ở trung tâm Đông Nam Á và cửa ngõ Biển Đông, không thể đứng ngoài cuộc chơi. Nhưng thay vì phô trương sức mạnh như một số láng giềng, Việt Nam chọn cách im lặng, một sự im lặng đầy toan tính, như một võ sĩ quyền Anh giữ chặt thế thủ, sẵn sàng tung cú đấm quyết định khi thời cơ đến. Trong bối cảnh đó, buổi tập duyệt tại quảng trường Ba Đình không chỉ là một sự kiện nghi thức chuẩn bị cho ngày 2 tháng 9. Nó giống như một màn ra mắt hoành tráng, nơi Việt Nam lặng lẽ khoe cơ bắp với dàn khí tài quân sự nội địa. Từ xe tăng T-90S cải tiến, pháo phản lực BM-21 số hóa, đến UAV cảm tử VUC-2. Tất cả đều mang dấu ấn của các tập đoàn công nghiệp quốc phòng Việt Nam như Viettel, Viện Kỹ thuật Quân sự hay Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng. Dân mạng Đông Nam Á không khỏi sốc, Việt Nam từng là chiến trường ác liệt, giờ lại sản xuất được radar, tên lửa và cả UAV. Họ làm thế nào mà nhanh thế? Buổi tập duyệt không chỉ là màn trình diễn quân sự, mà còn là một cú đánh tâm lý, thử phản ứng của khu vực và thế giới. Khi những chiếc UAV VUC-2 lướt qua bầu trời Hà Nội với tốc độ 130 km/h, mang đầu đạn tự dẫn điện tử, dân mạng Thái Lan, Malaysia và Indonesia đồng loạt phát sốt. Một tài khoản trên diễn đàn ASEAN Defense Network bình luận, chúng tôi vẫn đang xếp hàng mua UAV từ Thổ Nhĩ Kỳ, còn Việt Nam đã tự làm được UAV tích hợp AI. Đây là bước nhảy vọt hay chỉ là màn biểu diễn để quay video đẹp? Hệ thống tên lửa phòng không S-125VT với khả năng triển khai và thu hồi trong 20 phút khiến các nhà bình luận quân sự Malaysia phải thốt lên. Nếu Việt Nam có thể hiện đại hóa khí tài từ thời Liên Xô thành thứ vũ khí thế kỷ 21, thì chúng ta đang làm gì với đống hợp đồng mua sắm từ phương Tây? Trong khi đó, pháo phản lực BM-21 cải tiến được điều khiển hoàn toàn bằng máy tính xách tay, khiến một người dùng Indonesia châm biếm. Indonesia có cả hạm đội tàu chiến, nhưng để tự động hóa pháo như Việt Nam thì chắc phải đợi thêm vài thập kỷ. Điểm nhấn lớn nhất chính là UAV cảm tử VUC-2, sản phẩm của Viettel. Nhỏ gọn, tốc độ cao, tích hợp trí tuệ nhân tạo, VUC-2 không chỉ khiến đối thủ phải dè chừng mà còn làm dân mạng Đông Nam Á ngã ngửa. Một tài khoản Thái Lan viết trên Thai Am Fox News, Việt Nam làm được UAV như thế này, còn Thái Lan vẫn đang tranh cãi xem nên mua tàu ngầm Trung Quốc hay chờ động cơ từ Đức. Thật đáng xấu hổ. Một người khác mỉa mai, Campuchia mua UAV Trung Quốc, giao hàng ngay. Thái Lan đặt tàu ngầm 7 năm chưa thấy động cơ đâu. Việt Nam chắc đang cười vào mặt chúng ta. Không dừng lại ở UAV, các hệ thống radar nội địa và tên lửa hành trình do Việt Nam phát triển cũng gây ấn tượng mạnh. Một bài viết trên Indo Defense Zone phân tích, Việt Nam không chỉ sản xuất vũ khí, họ còn xây dựng cả một tổ hợp quốc phòng với khả năng tác chiến đối không, đối đất và cả chiến tranh mạng. Tỷ lệ nội địa hóa cao đến mức khiến người ta tự hỏi họ đã âm thầm chuẩn bị từ bao giờ. Cư dân mạng Đông Nam Á, vốn nổi tiếng với những cuộc tranh luận sôi nổi, không ngại bày tỏ mọi cung bậc cảm xúc khi chứng kiến dàn vũ khí Việt Nam. Một số người khâm phục, nhưng không ít kẻ ganh tị, thậm chí tự ái. Một tài khoản Malaysia viết, Việt Nam từng bị cấm vận vũ khí, giờ lại tự sản xuất radar, tên lửa và cả xe bọc thép. Trong khi đó, Malaysia vẫn loay hoay nhập khẩu. Bộ Quốc phòng chúng tôi nên học hỏi Việt Nam, thay vì cứ khoe khoang mua sắm đắt đỏ. Người Thái Lan, vốn tự hào về vị thế lãnh đạo khu vực,
dường như bị tổn thương sâu sắc. Một bình luận trên Military Malaysia cay đắng, Thái Lan chi hàng trăm tỷ baht mỗi năm cho quốc phòng, nhưng có gì tự sản xuất được đâu. Việt Nam nghèo hơn, nhưng họ không nghèo tư duy chiến lược. Chúng ta thì sao? Còn đang cãi nhau về màu đồng phục quân đội. Một người khác chua chát thêm, Campuchia giờ chẳng sợ Thái Lan nữa. Nếu Việt Nam viện trợ UAV cho Campuchia, chắc Thái Lan chỉ còn biết gửi điện sang xin lỗi. Trong khi đó, dân mạng Indonesia, dù thừa nhận sự tiến bộ của Việt Nam, vẫn không quên đá xoáy, Việt Nam làm được UAV, radar, nhưng so với Hàn Quốc hay Israel thì còn xa lắm. Họ chỉ đang phô diễn thôi, chưa chắc đã thử nghiệm thực chiến. Tuy nhiên, một ý kiến khác phản bác, đừng coi thường Việt Nam. Họ từng đánh bại Pháp, Mỹ, Trung Quốc. Lịch sử chứng minh họ không cần vũ khí tối tân nhất để thắng. Giờ có thêm công nghệ nội địa, ai dám xem nhẹ. Một tài khoản Philippines thì tỏ ra lo ngại, nếu Việt Nam bắt đầu xuất khẩu vũ khí, cán cân quyền lực trong ASEAN sẽ thay đổi. Philippines chúng tôi đang dựa vào Mỹ, nhưng Việt Nam lại tự lực. Họ không chỉ mạnh về quân sự mà còn khéo léo về ngoại giao, cân bằng giữa các cường quốc. Sự xuất hiện của dàn khí tài Made in Việt Nam khiến nhiều người đặt câu hỏi, liệu Việt Nam có đang giấu những quân bài chiến lược? Một tài khoản trên Indo Defense Zone suy đoán, Việt Nam không phô trương, nhưng cách họ âm thầm phát triển công nghiệp quốc phòng cho thấy họ đang chuẩn bị cho điều gì đó lớn hơn. Có khi họ đã có tên lửa hành trình tầm xa mà chưa công bố. Một người khác mỉa mai, Việt Nam đầu tư quá nhiều vào quân sự, trong khi dân vẫn nghèo. Hay đây chỉ là chiêu trò chính trị để đánh bóng hình ảnh? Thực tế, Việt Nam không phải là quốc gia thích phô trương sức mạnh. Trong khi các nước láng giềng liên tục công bố những hợp đồng mua sắm vũ khí hàng tỷ đô la, Việt Nam chọn con đường tự lực. Từ việc cải tiến khí tài cũ như xe tăng T-62 hay pháo M-46, đến phát triển các hệ thống mới như radar nội địa và UAV VUC-2. Việt Nam đang chứng minh rằng không cần ngân sách khổng lồ, họ vẫn có thể xây dựng một nền quốc phòng đáng gờm. Một cư dân mạng Thái Lan bình luận, Việt Nam không chỉ sản xuất vũ khí, họ còn có kinh nghiệm chiến đấu thực tế. Thái Lan có thể mua tàu ngầm, nhưng nếu xung đột nổ ra, liệu chúng ta có biết cách dùng? Sự tự cường của Việt Nam không chỉ khiến khu vực bất ngờ mà còn làm dấy lên những cuộc tranh luận về cán cân quyền lực trong ASEAN. Một tài khoản trên ASEAN Defense Network nhận định Việt Nam đang thay đổi cuộc chơi. Nếu họ bắt đầu xuất khẩu UAV hay tên lửa, Thái Lan, Malaysia và cả Indonesia sẽ phải nhìn lại chính sách quốc phòng của mình. Việt Nam không chỉ mạnh về quân sự, họ còn khéo léo về ngoại giao, cân bằng giữa Mỹ, Trung Quốc và Nga. Không phải ngẫu nhiên mà Việt Nam khiến cả khu vực phải chú ý. Lịch sử của họ là một chuỗi những chiến thắng bất ngờ trước các cường quốc, từ Pháp, Mỹ đến Trung Quốc. Một người dùng Indonesia viết, đừng quên Việt Nam từng đánh bại quân Nguyên thế kỷ 13. Họ không cần công nghệ tối tân để thắng. Giờ có thêm UAV và tên lửa tự sản xuất, ai dám coi thường. Một tài khoản khác từ Malaysia bổ sung, Việt Nam có kỷ luật quân sự và hệ thống chỉ huy thống nhất. Đó là thứ mà nhiều nước ASEAN, kể cả Malaysia, còn thiếu. Buổi tập duyệt không chỉ là dịp để Việt Nam thử nghiệm khí tài mà còn là cơ hội để gửi thông điệp về tinh thần tự cường. Trong khi các nước khác vẫn đang tranh cãi về việc mua sắm hay phụ thuộc vào công nghệ ngoại, Việt Nam lặng lẽ xây dựng một nền công nghiệp quốc phòng độc lập. Một bình luận trên Thai Am Fox News chua chát, Thái Lan cứ nghĩ mình dẫn đầu ASEAN, nhưng Việt Nam đã vượt xa. Họ không chỉ có vũ khí, họ có cả tầm nhìn. Hơn nữa, Việt Nam không chỉ dừng lại ở việc sản xuất vũ khí. Họ còn đầu tư vào nghiên cứu và phát triển, với các tập đoàn như Viettel dẫn đầu trong việc tích hợp công nghệ AI và tự động hóa vào quốc phòng. Một bài viết trên Military Malaysia nhận xét, Việt Nam không chỉ làm ra UAV, họ còn tạo ra cả hệ thống điều khiển thông minh. Trong khi đó, Malaysia vẫn đang nhập khẩu radar từ châu Âu với giá cắt cổ. Phản ứng trái chiều, khen ngợi hay ganh tị? Dù phần lớn dân mạng Đông Nam Á bày tỏ sự thán phục trước những thành tựu quốc phòng của Việt Nam, không ít ý kiến mang màu sắc nghi ngờ, ganh tị và thậm chí là tự ái. Một người dùng Thái Lan trên Thai Am Fox News viết, Việt Nam làm được UAV, nhưng chưa thấy họ xuất khẩu hay thử nghiệm thực chiến. Có khi chỉ là màn trình diễn để quay video tuyên truyền, quay xong rồi cất vào kho. Một tài khoản Malaysia thì mỉa mai, Việt Nam đầu tư vào quân sự như thế, nhưng dân chúng có được hưởng lợi gì không? Hay chỉ để khoe với khu vực, rồi dân vẫn nghèo như cũ? Một bình luận khác từ Indonesia thêm vào, UAV VUC-2 trông ấn tượng đấy, nhưng ai biết được nó có chịu nổi thực chiến hay chỉ là mô hình để khoe trên mạng xã hội. Những ý kiến này, tuy châm biếm, lại nhanh chóng bị phản bác bởi những người có cái nhìn khách quan hơn. Một tài khoản Việt Nam bình luận trên ASEAN Defense Network, chúng tôi không làm vũ khí để khoe.
Tập duyệt ngày 2 tháng 9 là để tri ân những người đã hy sinh, đồng thời khẳng định rằng Việt Nam đủ sức bảo vệ mình. Các bạn ganh tị thì cứ việc, nhưng đừng quên lịch sử của chúng tôi, từng đánh bại 3 cường quốc mà không cần UAV hay AI. Một người dùng Indonesia đồng tình, Việt Nam không cần phô trương. Họ làm được những thứ mà nhiều nước ASEAN mơ cũng không tới. Nếu có chiến tranh khu vực, Việt Nam sẽ là người ổn định cán cân, trong khi chúng ta còn bận cãi nhau về ngân sách quốc phòng. Một số ý kiến từ Philippines lại nhìn nhận sự tiến bộ của Việt Nam từ góc độ hợp tác khu vực. Một tài khoản viết, thay vì ganh tị, ASEAN nên học hỏi Việt Nam. Nếu chúng ta hợp tác, cùng phát triển công nghiệp quốc phòng, khu vực này sẽ mạnh hơn bao giờ hết. Philippines đang dựa vào Mỹ, nhưng nếu Việt Nam xuất khẩu UAV, chúng tôi sẵn sàng đặt hàng. Một người dùng khác từ Malaysia bổ sung, Việt Nam từng bị cấm vận, nhưng giờ họ tự sản xuất được cả radar và tên lửa. Malaysia có ngân sách lớn hơn, nhưng chúng tôi chi tiêu vào những hợp đồng nhập khẩu đắt đỏ mà chẳng có gì tự làm. Thật đáng xấu hổ. Tuy nhiên, không phải tất cả các ý kiến đều mang tính xây dựng. Một số bình luận từ Thái Lan mang đậm màu sắc tự ái. Một người dùng viết, Thái Lan từng là lãnh đạo khu vực, giờ lại bị Việt Nam vượt mặt. Họ có UAV, radar, nhưng chúng ta có nền kinh tế mạnh hơn. Họ chỉ đang cố khoe khoang để che giấu sự lạc hậu về kinh tế. Một tài khoản khác châm biếm, Campuchia giờ còn dám bật lại Thái Lan, chắc nhờ Việt Nam đứng sau lưng. Nếu Việt Nam bán UAV cho Campuchia, Thái Lan chắc phải đi học cách làm vũ khí từ họ. Những lời này phản ánh tâm lý phức tạp của một quốc gia từng tự hào về vị thế, nhưng nay phải đối mặt với thực tế rằng Việt Nam đang vươn lên mạnh mẽ. Những tranh luận này không chỉ dừng lại ở mạng xã hội mà còn lan sang các diễn đàn quân sự chuyên sâu. Một bài phân tích trên Indo Defense Zone nhận xét, Việt Nam không chỉ khiến khu vực bất ngờ với khí tài, mà còn với tư duy chiến lược. Trong khi các nước ASEAN khác còn mải mê chạy theo hợp đồng mua sắm, Việt Nam đã xây dựng một hệ sinh thái quốc phòng tự chủ. Điều này khiến họ trở thành một thế lực không thể xem thường, dù một số người vẫn cố chấp nghi ngờ rằng đây chỉ là màn kịch để đánh bóng hình ảnh. Các bạn thân mến, có thể với nhiều người, buổi tập duyệt quân sự ở Ba Đình chỉ là một nghi thức thường niên. Nhưng với những ai tinh ý, và cả những người đang theo dõi sát tình hình khu vực, đó là một thông điệp rõ ràng, Việt Nam đã sẵn sàng cho một giai đoạn mới. Một giai đoạn mà họ không chỉ tự vệ, mà còn có thể chủ động định hình cục diện. Những chiếc UAV nhỏ bé kia không chỉ là thiết bị bay. Chúng là biểu tượng của một quốc gia đang lặng lẽ bứt phá, từng bước thoát khỏi cái bóng quá khứ để vươn mình thành thế lực độc lập, tự chủ. Những radar, tên lửa và pháo phản lực nội địa kia không chỉ là khí tài, chúng là minh chứng cho sự bền bỉ, sáng tạo và một chiến lược dài hơi không cần ồn ào. Việt Nam không cần khoe khoang, họ để công nghệ lên tiếng. Và phản ứng của cả Đông Nam Á, từ ngỡ ngàng đến ganh tị, đã nói lên tất cả. Liệu Việt Nam đang giấu quân bài chiến lược nào? Hay toàn bộ ván cờ đã âm thầm được sắp xếp suốt hàng chục năm qua, chỉ chờ đúng thời điểm để lật ngửa? Trong thế giới địa chính trị đầy biến động này, đôi khi kẻ im lặng nhất lại là người nguy hiểm nhất. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Đừng quên like, subscribe và chia sẻ video nếu bạn thấy Việt Nam chúng ta đang đi một nước cờ không ai ngờ tới. Hẹn gặp lại trong những phân tích tiếp theo.